Thường vụ Quốc hội thống nhất cảnh sát giao thông được trích lại tiền phạt vi phạm giao thông. Đối với việc trích tiền xử phạt vi phạm hành chính về trật tự an toàn giao thông và tiền đấu giá biển số xe, Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhất trí về chủ trương. Tuy nhiên, đề nghị Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo Bộ Tài chính phối hợp với các cơ quan có ý kiến bằng văn bản gửi Ủy ban Thường vụ Quốc hội để tiếp thu, hoàn thiện dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ. Báo cáo giải trình làm rõ hơn một số nội dung. Sáng ngày 14 tháng 6, tại nhà Quốc hội, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn, Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 15 khai mạc phiên họp thứ 34. Tại phiên khai mạc phiên họp thứ 34 vào sáng nay, ngày 11 tháng 6, các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội cơ bản nhất trí với báo cáo một số vấn đề lớn của dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ, đồng thời đề nghị giải trình, làm rõ hơn một số nội dung liên quan đến việc trích tiền xử phạt vi phạm hành chính về trật tự an toàn giao thông đường bộ và tiền đấu giá biển số xe, điều kiện phương tiện tham gia giao thông đường bộ mà trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn, quy định đấu giá biển số xe. Sau khi nghe chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội Lê Tấn Tới trình bày báo cáo một số vấn đề lớn của dự thảo luật và các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về nội dung này, phát biểu kết luận phiên thảo luận, Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương cho biết, qua thảo luận, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cơ bản nhất trí với dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ được chỉnh lý trên cơ sở ý kiến của đại biểu Quốc hội tại hội trường, cơ bản nhất trí với báo cáo giải trình tiếp thu. Đề nghị Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội chủ trì phối hợp với các cơ quan báo cáo giải trình làm rõ hơn một số nội dung. Trong đó, đối với việc trích tiền xử phạt vi phạm hành chính về trật tự an toàn giao thông và tiền đấu giá biển số xe, Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhất trí về chủ trương. Tuy nhiên, đề nghị Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo Bộ Tài chính phối hợp với các cơ quan có ý kiến bằng văn bản gửi Ủy ban Thường vụ Quốc hội để tiếp thu, hoàn thiện dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ. Sẽ lấy phiếu xin ý kiến các đoàn đại biểu Quốc hội về quy định nồng độ cồn. Việc quy định điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ mà trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn, qua thảo luận và ý kiến chỉ đạo của Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn, Quốc hội sẽ tiến hành lấy phiếu xin ý kiến các đoàn đại biểu Quốc hội về nội dung này. Đối với quy định đấu giá biển số xe, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị cân nhắc quy định giao Chính phủ quy định chi tiết điều này và quy định chuyển tiếp đảm bảo chặt chẽ. Về điểm của giấy phép lái xe, cần nghiên cứu giải trình rõ, có tính thuyết phục đây không phải là hình thức xử phạt hành chính bổ sung nguyên tắc cơ bản trong việc trừ điểm giấy phép lái xe, trách nhiệm sát hạch lại, tránh trộn lẫn trong công tác quản lý nhà nước. Đối với quỹ giảm thiểu thiệt hại tai nạn giao thông đường bộ, Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương đề nghị rà soát các nội dung chi cho các hoạt động giao thông khác, nghiên cứu nguyên tắc được chi phí nhà nước không chi và chi chưa đáp ứng được yêu cầu theo quy định của luật ngân sách. Phó Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao việc bổ sung các quy định tại điều 46 về xe ô tô kinh doanh vận tải cho học sinh, trẻ em. Rà soát để quy định chặt chẽ hơn cả về cơ sở kinh doanh vận tải và cơ sở giáo dục. Rà soát kỹ thuật lập pháp và đặc biệt điều 89 về điều khoản chuyển tiếp đảm bảo chặt chẽ, đầy đủ cả về đấu giá biển số xe, giấy phép lái xe, bảo đảm thống nhất giữa pháp luật nghị định cũ với luật mới, khuyến khích người dân đổi bằng, tiếp thu ý kiến của đại biểu Quốc hội quy định về nền tảng. Phó Chủ tịch Quốc hội cũng đề nghị rà soát quy định về phạm vi điều chỉnh, bổ sung các cơ quan, tổ chức, cá nhân khác tại điều 84, quy định hình thức kiểm soát trẻ em điều khiển xe máy dưới 50 phân khối và xe máy điện, xe đạp điện. Sau phiên họp, đề nghị các cơ quan liên quan sau khi có kết luận của Ủy ban Thường vụ Quốc hội phối hợp xây dựng báo cáo tiếp thu, chỉnh lý dự thảo luật. Trước đó, ngày 22 tháng 5 năm 2024, Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ. Đã có 28 đại biểu Quốc hội phát biểu ý kiến, một ý kiến đại biểu Quốc hội tranh luận và 9 đại biểu Quốc hội gửi văn bản góp ý. Ngay sau phiên thảo luận, Thường trực Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội đã chủ trì phối hợp với ban soạn thảo và các cơ quan có liên quan khẩn trương nghiên cứu, tiếp thu ý kiến đại biểu Quốc hội để chỉnh lý dự thảo luật. Tại phiên họp, ngoài những nội dung đã giải trình, tiếp thu tại báo cáo số 835/BC-UBT-VQH15 ngày 18 tháng 5 năm 2024 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về việc giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ gửi các đại biểu Quốc hội tại kỳ họp thứ 7. Thường trực Ủy ban Quốc phòng và An ninh đã có báo cáo đầy đủ về 8 nội dung giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ và dự thảo báo cáo của Ủy ban Thường vụ Quốc hội giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự thảo luật trên cơ sở ý kiến đại biểu Quốc hội thảo luận tại hội trường kèm theo các loại tài liệu trong hồ sơ theo quy định. Thảo luận tại phiên họp và ý kiến đánh giá cao cơ quan thẩm tra và cơ quan soạn thảo đã phối hợp với cơ quan liên quan tiếp thu tối đa, giải trình đầy đủ ý kiến đại biểu Quốc hội. Thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng cho ý kiến về một số nội dung của dự thảo luật như về việc trích tiền xử phạt vi phạm hành chính về trật tự an toàn giao thông đường bộ và tiền đấu giá biển số xe, quy định tại khoản 1 điều 5 để quy định điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ mà trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn, khoản 2 điều 10 về quy định đấu giá biển số xe, điều 38 về điểm của giấy phép lái xe, điều 58 về độ tuổi, sức khỏe của người điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ, điều 59
Về quỹ giảm thiểu thiệt hại tai nạn giao thông đường bộ, điều 85 về trách nhiệm quản lý nhà nước, việc bổ sung quy định để quản lý đối với xe ô tô chở học sinh, trẻ em mầm non để bảo đảm tính thống nhất trong hệ thống pháp luật, phù hợp với yêu cầu, tình hình thực tiễn và bảo đảm tính khả thi khi luật có hiệu lực thi hành. Dự kiến diễn ra trong 3 ngày. Tại kỳ họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ tập trung cho ý kiến đối với những dự án. Dự thảo luật bao nhiều ý kiến khác nhau để hoàn thiện hồ sơ các dự án luật đảm bảo chất lượng, trình Quốc hội thông qua tại đợt 2, kỳ họp thứ 7, Quốc hội khóa 15. Cụ thể, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến về việc giải trình, tiếp thu, chỉnh lý 8 dự thảo luật gồm luật bảo hiểm xã hội sửa đổi, luật công nghiệp quốc phòng, an ninh và độc quyền công nghiệp, luật đường bộ, luật trật tự an toàn giao thông đường bộ, luật thủ đô sửa đổi, luật tổ chức tòa án nhân dân sửa đổi, luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi, luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật cảnh vệ. Đồng thời, cho ý kiến 3 dự thảo nghị quyết gồm nghị quyết của Quốc hội về thí điểm bổ sung một số cơ chế, chính sách đặc thù phát triển tỉnh Nghệ An, nghị quyết của Quốc hội về tổ chức chính quyền đô thị và thí điểm một số cơ chế, chính sách đặc thù phát triển thành phố Đà Nẵng, nghị quyết về quy hoạch không gian biển quốc gia thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050. Bằng lái xe bị trừ hết điểm, tài xế phải kiểm tra lại sức khỏe tâm thần. Theo Thứ trưởng Bộ Công an Nguyễn Văn Long, những người đã bị trừ hết điểm trên giấy phép lái xe sẽ phải kiểm tra lại tâm lý, sức khỏe tâm thần, kiến thức pháp luật về điều khiển phương tiện giao thông thì mới được cấp bằng, cấp điểm tiếp. Sáng ngày 11 tháng 6, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội Lê Tấn Tới báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội một số vấn đề lớn của dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ, trong đó có quy định điểm của giấy phép lái xe tại điều 58. Theo ông Lê Tấn Tới, có ý kiến cho rằng trừ điểm giấy phép lái xe là một hình thức xử phạt vi phạm hành chính bổ sung. Một số ý kiến đề nghị giao Bộ Giao thông Vận tải quy định về tổ chức kiểm tra kiến thức pháp luật về trật tự an toàn giao thông đường bộ để phục hồi điểm trừ nhằm bảo đảm tính thống nhất trong quản lý nhà nước về đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe. Thường trực Ủy ban Quốc phòng và An ninh thấy rằng quy định điểm, trừ điểm, giấy phép lái xe trong dự thảo luật được tiếp cận là một biện pháp để quản lý việc chấp hành pháp luật của người lái xe sau khi được cấp giấy phép lái xe. Điều này cũng góp phần nâng cao ý thức chấp hành pháp luật về trật tự an toàn giao thông đường bộ đối với người lái xe, phòng ngừa vi phạm, không có tính chế tài nên không phải là hình thức xử phạt vi phạm hành chính bổ sung theo pháp luật về xử lý vi phạm hành chính. Việc bổ sung quy định về điểm, trừ điểm giấy phép lái xe trong dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ là cần thiết, phù hợp với xu hướng phát triển kinh tế số, xã hội số, khoa học công nghệ ngày càng phát triển, ông Lê Tấn Tới cho hay. Cũng theo cơ quan thẩm tra, việc kiểm tra kiến thức pháp luật về trật tự an toàn giao thông đường bộ không phải là sát hạch lại để cấp giấy phép lái xe, nhưng có nội dung tương tự nội dung sát hạch lý thuyết cấp giấy phép lái xe. Thường trực Ủy ban Quốc phòng và An ninh đề xuất tiếp thu ý kiến đại biểu Quốc hội và chỉnh sửa quy định kiểm tra nội dung kiến thức pháp luật về trật tự an toàn giao thông đường bộ theo quy định tại khoản 8 điều 60 của luật này, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải quy định. Còn về thẩm quyền kiểm tra nội dung kiến thức pháp luật về trật tự an toàn giao thông đường bộ thì giao cho lực lượng cảnh sát giao thông là phù hợp. Vì lực lượng này có trách nhiệm quản lý người sau khi được cấp giấy phép lái xe, ông Lê Tấn Tới cho hay. Tiếp thu ý kiến tại phiên họp, Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an cho biết, việc trừ điểm giấy phép lái xe và kiểm tra lại lái xe là một trong những kinh nghiệm của các nước hiện nay. Theo ông Long, việc này ở các nước giao cho cơ quan cảnh sát giao thông thực hiện. Những người đã bị trừ hết điểm sẽ phải kiểm tra lại tâm lý, sức khỏe tâm thần, kiểm tra lại ma túy, kiến thức pháp luật về điều khiển phương tiện giao thông thì mới được cấp bằng tiếp, cấp điểm tiếp, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long nói.